Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 109, đúng vào khoảnh khắc Diệp Phàm bị ba tên xác khô hợp lực tấn công thì rất may, Thải Vân Tiên Tử đã xuất hiện đỡ cho Diệp Phàm một kích. Cùng lúc đó ở vị trí trung tâm, Thần Vương cũng đang có dấu hiệu hồi sinh vô cùng mạnh mẽ. Ở bên ngoài, theo bàn tay Thải Vân Tiên Tử kết ấn, một vòng tròn bảo vệ cũng liền sáng lên bao trùm Thần Vương ở bên trong. Nhìn người vừa tới, Diệp Phàm nở một nụ cười nhẹ, còn nữ nhân kia vừa xuất hiện, nàng cũng liền nói Diệp Phàm đưa cho mình mượn đả thần tiên. Nghe vậy không chậm trễ, Diệp Phàm liền ném đả thần tiên về phía vị tiền bối trước mắt. Rất nhanh, cây roi đã liền rơi vào tay Thải Vân Tiên Tử. Cầm nó, từ trong người nàng, một luồng sức mạnh trào dâng, ngay lập tức đả thần tiên trở nên rực sáng trong tay tiên tử. Tới đây, ba tên xương khô kia cũng liều mạng, bọn họ liền dồn toàn bộ pháp lực vào cây trượng đầu lâu ở trước mắt. Nhất thời, một màu xanh quỷ dị trào dâng, cây trượng kia bành trướng, một đòn toàn lực phút chốc đã ngưng tụ lại. Ngay sau đó, đám người kia liền phóng thẳng công kích về phía tiên tử. Đối diện với bọn họ, tiên tử cầm đả thần tiên lao lên. Ầm một tiếng, khoảnh khắc hai bên va chạm, một vụ nổ kinh người cũng ầm ầm bạo phát, kinh khí như một làn sóng tỏa ra xung quanh. Nháy mắt sau, chỉ thấy bùm một tiếng, cây kệ tia tan biến, cầm đả thần tiên trong tay, Thải Vân Tiên Tử liền lao lên. Chỉ trong tích tắc, đả thần tiên trong tay nàng đã xuyên qua cơ thể từng bộ xương một, khiến ba tên xương khô kia hét lên trong đau đớn. Cuối cùng, bọn chúng cạn kiệt sinh lực, thân thể cứ thế từ không trung rơi xuống. Làm xong, Thải Vân Tiên Tử mới chậm chậm đi tới. Ngay sau đó, nàng liền cầm đả thần tiên trả lại cho Diệp Phàm, rồi mới nhìn Thần Vương Khương Thái Hư trước mắt, nói: "Thái Hư ca, 4000 năm, cuối cùng ta cũng gặp lại được chàng." Dứt lời, nàng rót từng đạo thần nguyên cuối cùng của mình vào trong cơ thể Khương Thái Hư, thần quang chiếu sáng toàn bộ Hóa Long Trì. Tuy nhiên, cùng lúc này thì ở những nơi khác, 13 tên thánh chủ cũng đã phá được vòng vây cùng đại trận mà Diệp Phàm đã bố trí. Ngay lập tức, bọn họ liền tập trung lại rồi bao vây lấy nơi này. Đối diện với bọn chúng, Thải Vân Tiên Tử cũng lập tức đi ra. Nhất thời, sau vài lời võng mồm, hai bên cũng liền lao lên giao chiến. Chỉ trong nháy mắt, lấy thân hình tiên tử dẫn đầu, Khương Nghĩa cùng rất nhiều người phía sau đồng thời lao lên. Giờ khắc đó, đối diện với kẻ địch mạnh, Diệp Phàm cũng phải lập tức thi triển ra thực lực thật sự của mình. Sau cái dậm chân, nháy mắt, vòng tròn sau lưng Diệp Phàm cũng lập tức hiện ra, uy áp cùng sức mạnh ngập trời bạo phát. Chớp mắt, anh ấy đã thi triển ra đấu kỹ chữ đấu của mình. Rất nhiều thân ảnh tản ra, nháy mắt, Diệp Phàm đã liêm phóng người về phía trước với tốc độ kinh người. Thế nhưng bất chợt vào lúc đó, ngón tay Thần Vương lại đột nhiên gảy nhẹ, kinh lực khủng bố bất chợt dung nhập vào cơ thể Diệp Phàm. Khoảnh khắc va chạm, một quyền tung ra, Diệp Phàm liền dùng một đấm chấn bay một tên thánh chủ bay ra xa hàng trăm mét. Cùng lúc đó, đại chiến giữa hai bên cũng đang diễn ra vô cùng khốc liệt. Giữa không trung, từng đòn va chạm mạnh mẽ không ngừng bạo phát. Chỉ trong thoáng chốc, nơi đây đổ nát, một cuộc chiến kinh khủng chưa từng thấy diễn ra. Cứ thế, hai bên va chạm kịch liệt. Sau một hồi, đám người kia liền dùng toàn lực. Ở bên ngoài, thân hình một tên phía sau lưng hắn là một hư ảnh khổng lồ cũng liền hiện ra. Nhìn hư ảnh này, không ít người phải run sợ. Đứng giữa không trung, tên kia gầm lên quát lớn, sau đó công kích phóng thẳng về phía trước. Chỉ trong nháy mắt, công kích đã xuyên qua từng tầng lớp lá chắn phòng ngự, rồi ầm ầm rơi xuống vị trí trung tâm nơi Khương Thái Hư đang ngồi. Đúng vào lúc ấy, Thải Vân Tiên Tử cũng liền giang đôi cánh của mình, lao tới đỡ lấy một đòn của tên kia, không cho bọn chúng chạm tới người mình yêu. Bùm một tiếng, thân thể của Thải Vân Tiên Tử bị chấn bay, sinh mệnh dần cạn kiệt. Tới đây, bà mới lẩm bẩm nhìn Thần Vương Khương Thái Hư nói: "Thái Hư ca, cuối cùng ta không thể đồng hành cùng huynh." Dứt lời, bà gần như yếu ớt gục xuống. Đồng thời trên trời cao, công kích từ tên kia như bàn tay liền ập xuống. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc ấy, từ trong Thái Dương Thần Lô đột nhiên phóng ra một con chu tước, đột nhiên bay tới phá tan công kích đang đến. Bùng một tiếng, nơi đây rung động, sau đó một đạo thân ảnh nam nhân liền hiện lên đứng giữa trời. Nhìn kỹ lại thì mọi người mới kinh ngạc, đó chính là Thần Vương Khương Thái Hư. Nhìn qua nhan sắc ấy, chẳng ai nghĩ tới người này đã sống tới hàng vạn năm. Tới đây, 13 tên thánh chủ kia cũng lập tức tụ lại, vẻ mặt biến sắc. Bây giờ đây, toàn bộ bọn họ đã bị dị tượng mà Thần Vương Khương Thái Hư bao trùm. Đứng ở vị trí trung tâm, Thần Vương vẫn hờ hững không nói lời nào. Ngay sau đó, ông đột nhiên cất bước. Chỉ tích tắc sau, ông đã lướt qua người 13 tên thánh chủ. Nháy mắt, kinh lực từ người ông bạo phát đã liền xé tan 13 tên ra hai bên. Thân hình hắn bắn ra, tất cả thổ huyết, bọn chúng cứ thế là tả ngã xuống trước ánh mắt lạnh lùng của Thần Vương. Và liệu rằng tiếp theo tập 110 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!